Xin chào các bạn, thời gian sắp tới là những ngày ngoài trời sẽ có những cơn gió khá nhẹ. Việc thả những con diều với kích thước lớn trong khoảng thời gian này dường như đã không còn phù hợp. Tuy nhiên, đây lại là điều kiện khá thích hợp để làm ra những con diều có kích thước nhỏ hơn và đem đi thả chơi. Tôi lấy số tre đang có đem ra trước sân nhà. Ở đây ta có vài thanh tre với nhiều kích cỡ khác nhau và đã được tách ra ở cùng một thân tre. Để làm thanh cánh cho diều, tôi sẽ chọn lấy hai thanh dạng hình vuông có bề dày 7mm và chiều dài 1m55. Sau đó, lấy một thanh tôi sẽ làm dấu lại ở ngay giữa chính tâm của thanh này, rồi từ dấu ở tâm ta sẽ đo qua hai bên 8cm và từ dấu vừa tạo được vót hướng ra bên ngoài cho đến khi nửa bên của thanh được chuyển sang dạng tròn. Từ điểm vót sẽ được nhỏ dần đều về bên ngoài khoảng gần 2mm. Rồi xoay nửa bên còn lại của thanh qua, ta cũng sẽ vót tương tự với nửa bên trước đó và ra được một thanh có chiều cong ở hai bên đều bằng nhau trông như vậy. Và lấy thanh thứ hai tôi cũng sẽ vót cho được kích cỡ cùng chiều cong tương đương với thanh trước. Như vậy ta đã có được hai thanh cánh cho diều. Tiếp theo lấy một thanh tre khác dạng hình vuông có bề dày khoảng 7mm và chiều dài 75cm để làm một thanh thẳng ở ngay giữa cánh diều. Với phần đuôi tôi sẽ lấy thêm hai thanh nữa đã được vót tròn đều có đường kính 2,5mm cùng chiều dài 1m70. Như thế ta đã tạm có đủ toàn bộ các thanh cần thiết cho con diều này. Bây giờ mang tất cả chúng vào trong nhà. Tôi sẽ lấy thanh thẳng ra và từ một đầu lớn hơn của thanh ta sẽ áng vào trong khoảng 10cm, rồi đặt điểm giữa tâm của một thanh cánh theo chiều ngang vào dấu vừa có trên thanh thẳng, dùng dây buộc chặt tại đó và áng theo đường thẳng đang có ở trên nền nhà. Nếu điểm giao nhau đã tạo thành một góc vuông như thế thì ta đã có thể nhỏ thêm keo giúp mối buộc được chắc chắn hơn. Để biết vị trí cần đặt thanh cánh thứ hai, tôi sẽ đo từ thanh cánh vừa buộc trước đó xuống phía dưới trên thanh thẳng 31cm, rồi đặt điểm giữa tâm của thanh cánh thứ hai vào dấu vừa tạo. Ta cũng cần để khoảng rộng của hai thanh được đều bằng nhau và thanh sau được thẳng với thanh trước, rồi mới buộc cố định lại. Đồng thời từ một bên phía ngoài đầu cánh tôi sẽ khép hai thanh vào nhau, dùng một đoạn dây ta sẽ buộc cho chúng được cố định lại và qua bên đầu cánh phía bên buộc tương tự như thế để nó tạo thành một hình dáng như bạn đang thấy. Rồi từ thanh thẳng ở giữa cánh diều tôi sẽ đo ra lần lượt bên ngoài ở hai thanh cánh trên 26cm và ra tiếp 51cm. Ta cũng sẽ đo như vậy với hai bên ở thanh cánh dưới, rồi dùng một đoạn dây buộc giằng qua theo những dấu đối xứng có ở hai bên của thanh. Ở đây tôi đã buộc xong ở tất cả các dấu trông như vậy. Lật khung qua phía sau ta sẽ làm dấu lại ở trên thanh thẳng ngay giữa bụng diều. Dùng sợi dây có chiều dài hơn cánh một đoạn, tôi buộc một đầu dây vào vị trí giao nhau phía bên ngoài đầu cánh, rồi đưa dây về dấu vừa có ở ngay giữa bụng diều. Quấn qua một vòng dây ta kéo thật căng để phía bên ngoài đầu cánh được cong hướng lên trên cho đến khi chiều cong của nửa bên cánh này có được một kích thước như ý muốn, rồi đưa dây qua bên đầu cánh còn lại buộc tương tự giống như vậy và hoàn tất được một cánh diều. Việc cần làm tiếp theo là nối đuôi cho nó. Tôi lấy hai thanh tròn rồi xếp cho chúng được bằng nhau. Sau đó ta đo từ một đầu ngoài của hai thanh vào trong 32cm và đo từ dấu vừa có vào tiếp 1m04. Lấy từng thanh tôi đặt ở khoảng giữa của hai điểm đã làm dấu vào một vật có dạng hình tròn. Cẩn thận nắn theo cho thanh được mềm ra và dễ tạo thành hình trông như thế. Tiếp theo ta sẽ khép hai dấu có ở trên thanh vào nhau rồi buộc dây chặt lại ngay tại vị trí này, đồng thời buộc thêm dây giằng qua ở bề rộng và bề dài của vòng để ra được một vòng tròn cố định và làm tương tự như vậy với thanh kế tiếp và ra được hai vòng tròn đều bằng nhau. Bây giờ từ đoạn dư ra 32cm của hai vòng ta sẽ xếp chúng theo dạng song song vào nhau và buộc dây nối theo cách mà bạn đang thấy ở đây. Để biết vị trí cần buộc vòng đuôi này, tôi sẽ đo từ thanh cánh bên dưới xuống 15cm và lấy điểm giữa tâm của đoạn nối ở hai vòng. Ta xếp vào dấu vừa mới có được ở trên thanh thẳng. Nhưng trước khi cố định vị trí này, tôi cũng cần để mặt phẳng của đoạn sau được thẳng với những thanh trước và khoảng rộng ở hai bên cũng cần được tương đối đều nhau rồi mới buộc chặt lại. Với hai đoạn dư ra phía trên vòng đuôi, ta sẽ đo từ thanh thẳng qua hai bên thanh cánh dưới 10cm rồi xếp hai đoạn này vào dấu vừa tạo và cố định tại đó. Đồng thời buộc thêm sợi dây giằng qua ở phần bên giúp hai thanh ngoài được ổn định hơn và cắt bỏ các phần dư không cần thiết của các thanh đi. Như vậy chúng ta đã có được một khung diều dáng tiên lãng trông cũng khá thú vị.
Để may áo cho diều, tôi sẽ chọn 2 miếng vải có màu sắc khác nhau. Sau đó, cẩn thận cắt ra thành từng mảnh nhỏ. Lấy từng mảnh ra, ta sẽ thoa keo vào một bên mép vải của mảnh này vào khoảng 1,5 cm, rồi xếp mảnh kia lên trên và tiếp tục dán như vậy cho tới khi được một miếng vải có 2 màu sắc khác nhau cho phần cánh diều. Với phần yếm, tôi sẽ chọn một mảnh vải màu đen và phần đuôi tôi sẽ chọn màu đỏ cho từng vòng. Tiếp theo, từ phía bên trên tại vị trí giao nhau ở giữa cánh diều, ta sẽ cắt mép vải ở hai bên thanh thẳng vào tới bên trong thanh cánh, rồi xếp 2 mép vải vào, ta sẽ dùng kẹp để giữ lại, rồi làm giống như vậy với phía bên dưới để khoảng ở giữa cánh được căng ra, và từ bên ngoài một đầu cánh, tôi sẽ kéo căng ở giữa miếng vải rồi xếp lại vào đầu cánh, đồng thời dùng dây chỉ buộc cố định như cách mà bạn đang thấy. Ta cũng sẽ làm tương tự như thế với đầu cánh còn lại ở bên, sau đó cẩn thận kéo mép vải ở hai bên cánh ra rồi kẹp lại. Như vậy, vải cánh đã được căng rất đều. Tương tự như thế, ta sẽ kẹp căng phần yếm và phần đuôi, rồi cẩn thận may lại cho tới khi ra được một con diều dáng tiên lãng, nhìn rất đẹp mắt như thế. Để diều có thể thả được, ta cũng cần nối dây cho nó. Từ phía bên trên giữa cánh diều, tôi sẽ đo từ thanh thẳng qua hai bên ở thanh cánh trên 7 cm và rồi thành lỗ thông qua tại hai vị trí đã làm dấu. Rồi lấy một đoạn dây có chiều dài bằng gấp 3 lần qua hai lỗ vừa tạo, rồi buộc lại ở hai lỗ để ra được một dây lèo trên như thế. Tiếp theo, dùng một đoạn dây khác có chiều dài bằng gấp 3 lần bụng diều. Từ một đầu của dây này ta sẽ buộc thành một vòng, rồi xỏ qua dây lèo trên và căn chỉnh vào tới giữa dây, siết lại cho chặt. Với đầu dây còn lại của dây này, tôi sẽ dùi một lỗ tại vị trí phía dưới cánh diều như bạn đang thấy, rồi luồn dây qua, buộc lại tại đó. Đồng thời dùng thêm đoạn dây ngắn nữa, tôi cũng sẽ buộc thành vòng ở một đầu dây và xỏ qua giữa sợi dây vừa có, thắt lại thật chặt. Với đầu còn lại của dây, tôi buộc nó thành một mối trông như thế. Việc này giúp ta có thể gắn dây từ cuộn vào và dễ dàng tháo ra khi không còn dùng đến. Vậy là xong, chúng ta đã có thể mang diều đem đi thả. Ngoài đồng lúc này do khá yếu và không đều, tuy nhiên chúng tôi vẫn muốn được xem con diều mới làm sẽ bay ra sao. Bạn thấy khi vừa bay lên trên bầu trời nhiều mây, diều vẫn cho ra hai màu sắc khá rõ ràng và nhìn diều đang khoe dáng trông rất đẹp mắt. Với một đoạn dây ngắn, diều tỏ ra có vẻ không hài lòng khi còn trao đảo qua lại. Có thể nó muốn được tôi thả thêm dây ra nữa để mặc sức bay lên trên cao. Ở khoảng cách này dường như diều đã được thỏa ý muốn và bay đứng yên tại một chỗ, nhìn khá thú vị. Bây giờ tôi và bạn kia đã có thể ngắm nhìn thật lâu con diều mà chúng tôi mới tạo ra được đang bay thật cao trong gió với một cảm giác rất vui.